Một ngày nọ ở Phần Lan, chuông báo thức lại kêu và mình lại tắt nó đi. Bây giờ mấy giờ rồi nhỉ? Ai, trời vẫn tối. Thôi, ngủ tiếp thôi. Ê mà từ, mình đang ở Phần Lan mà. Ôi tôi xong rồi. 9 rưỡi rồi á. Ây da, mình là Hoa và mình đã từng làm một video về 15 điều cần biết về du học và cuộc sống Phần Lan ở đây. Và mình sẽ đặt link ở phần dưới comment, mọi người nhớ xem. Còn bây giờ mình sẽ làm video về mọi điều mà các bạn cần chuẩn bị tinh thần trước khi sang Phần Lan. Ok, thì nói luôn. Điều đầu tiên, nói thẳng, không giấu giếm và cũng không thể nói quá. Đây là cuộc sống ở bên Phần Lan vô cùng buồn và nhàm chán. Thì mình hiểu là cứ đi du học hoặc sống xa nhà thì sẽ đến một cái mức độ đấy chúng ta sẽ thấy nó chán ấy. Tại vì không đâu là bằng nơi chúng ta sinh ra và lớn lên cả. Mình hiểu điều này tại vì mình đã từng có cơ hội du học tại nhiều nơi. Và mình cũng tâm sự với những đứa bạn đi du học của mình, cho nên mình biết là sẽ thấy chán thôi. Nhưng tin mình đi, cái sự chán ở Phần Lan á, đó là một cái level hoàn toàn khác các bạn ạ. Đây nhất nói này, em sẽ tưởng tượng này, dân họ có 5 triệu người còn đi ở Hà Nội, mà đất thì rộng, rừng thì khắp mọi nơi. Đó, và tính cách của người dân bên này thì họ rất là chill và an yên, mà kiểu thích nghỉ ngơi các thứ. Chả có cái gì để làm cả, mà mọi thứ dịch vụ các bạn có muốn chơi thì nó cũng rất là đắt tiền ấy. Cứ bình mọi thứ nó chán cực. Đấy là tâm sự thật lòng. Và vì người dân bên này họ thích nghỉ ngơi và an dưỡng, cho nên là nó sẽ dẫn đến một điều thứ hai, đấy là mọi thứ bên này đóng cửa vô cùng sớm. Và nó sẽ còn sớm hơn, và cuối tuần có khi nó còn đóng cửa luôn ấy. Mấy cái kiểu khu trung tâm mua sắm, hàng quần áo các thứ chắc nó mở đến tầm khoảng 8-9 giờ là muộn nhất. 8 giờ. Còn lại những cái loại hình dịch vụ khác thì cơ bản là nó cũng sẽ đóng vào cái tầm mà giờ hành chính ấy, là 4-5 giờ gì đấy ấy. Đến giờ mình vẫn không hiểu logic của cái việc này là gì. Tại vì đi học đi làm xong thì là người ta mới đi chơi đúng không? Thế mà đóng hết xứ luôn thì còn đi chơi cái bà gì nữa. Bên riêng về điều này thì mình không nhắc đến thành Helsinki nhé. Tại vì Helsinki là một tiểu hành tinh vô cùng khác với toàn Phần Lan. Đó, còn lại tất cả những nơi khác thì các bạn cứ tin chắc là điều này đúng. Để mình kể các bạn nghe về cái sốc văn hóa đầu tiên của mình khi mà mình sang Phần Lan. Thì là hồi đấy hình như mình sang đây vào ngày thứ Bảy sao. Tại vì ngày hôm sau là Chủ nhật thì mình được dẫn đi mua đồ, mấy cái đồ dụng cụ gia đình. Mình đang đi lòng vòng trong siêu thị ngắm đồ này, Google dịch món đồ kia, xong tự dưng nghe còn tiếng loa "We are closing in 15 minutes". Thế mình kiểu hả? Mở đồng hồ nhìn mình có bố rất kém, mà tại sao kiểu sao đóng sớm thế? Sau con em mình là Dung ấy thì nó sang đây trước mình khoảng 2-3 tuần gì đấy, là nó mới bảo mình đúng rồi đấy Hoa, bên này nó đóng cửa sớm như thế. Mình kiểu hả? Là sao? Sau lúc đấy chỉ biết đường là bắt chân lên cổ và đi tìm cái bóng đèn thôi, tại vì nhà mình lúc không có bóng đèn, mà nếu không có mình sẽ phải sống bóng tối ấy. Đó thì một cú sốc, nói chung là buồn cười lắm ấy, bên này đóng cửa rất sớm ấy, thế nên là phải cẩn thận. Mà nhân tiện nhắc đến chuyện bóng đèn thì mình sẽ lại tiếp tục dẫn đến điều thứ ba. Bên này họ dùng chủ yếu là bóng đèn vàng, thì ở Việt Nam quen dùng cái đèn tuýp trắng ấy, thế cho nên là sang đây nhìn đèn vàng có thể không quen. Mà hơn nữa là cuộc sống bên này nó cứ đấy, như mình đã nói, ảm đạm và yên bình và tối tăm. Thế nên là cái đèn vàng có khi còn khiến mình thấy nó còn buồn và tốn rất là nhiều ấy, hoặc ít nhất cá nhân mình là cảm thấy vậy. Các bạn có thể tự đi sắm đèn trắng, phải rất cẩn thận để ngắm đèn trắng nhất, bởi vì bên này họ không dùng đèn vàng nhiều, cho nên là đèn trắng cũng rất là ít. Và họ còn hay dùng những cái tên rất là kiểu gây hiểu nhầm ấy. Đây, để mình lại kể một câu chuyện nữa, là cái con em của mình lại là Dung, thì sau một thời gian là sống với bóng đèn vàng nó kiểu không chịu nữa rồi, em phải đi mua đèn vàng, đèn trắng thôi chứ nhìn này tù quá em không chịu được. Bọn mình cùng đi với nhau tìm mãi mới được một cái bóng đèn, và nhưng mà nó lại ghi là warm white. Đó, thực ra lúc đọc được cái chữ đấy là mình đã hơi nghi rồi, tại vì tại sao lại warm white là cái màu gì, đã trắng rồi lại còn trắng ấm là cái màu gì, kiểu sẽ warm white. Và cùng bạn biết đó là một đèn gì không? Đèn vàng. Kiểu tù vãi chưởng luôn ấy, kiểu tại sao lại ghi kiểu tên kiểu gì ấy. Thế nhưng tóm lại mấu chốt của câu chuyện đấy là hãy cẩn thận khi mua bóng đèn thế thôi. Nhưng mình đã nói trên thì cuộc sống bên này khá là buồn tẻ, và bây giờ hãy để mình bổ sung thêm một điều nữa. Đây là cuộc sống bên này nó sẽ còn buồn tẻ gấp bội lần vào mùa đông. Tại vì làm sao? Tại vì mùa đông bên này nó không những lạnh này, u ám này, mà nó còn vô cùng tối tăm nữa ấy. Ở Việt Nam mình có cái câu là ngày tháng 10 chưa cười đã tối. Còn ở Phần Lan á, các bạn chưa kịp nhếch cái miệng lên mà đã tối rồi. Mình không nói điêu luôn ấy. Vào những cái tháng cực điểm của mùa đông là tháng 12, tháng 1, tháng 2 thì trời nó sáng từ tầm 9 giờ. Và nó sẽ tắt nắng tầm 2 rưỡi, tức là khoảng 3 giờ nó đã tối rồi đấy. Mà trời sáng đây đúng như nó chỉ sáng lên thôi, nó không ánh nắng mặt trời chiếu xuống đâu ấy. Những cái ngày nắng mà vào trong mùa đông ở Phần Lan đúng nghĩa là tính trên đầu ngón tay ấy. Cái giờ giấc này mình lấy ví dụ ở từ Mikkeli, cái thành phố ngày xưa mình sống và học tập ở đấy, thì các bạn cứ đấy là mốc thôi. Cứ càng lên trên những thành phố ở phía trên miền Bắc thì cái thời gian tối nó sẽ còn dài hơn. Và những ai mà sắp sang học hoặc là sống ở những nơi kiểu Oulu hoặc là Rovaniemi thì các bạn phải xác định là trời nó sẽ tối cả ngày vào mùa đông. Chúc các bạn may mắn. Kiểu đến giờ mình vẫn kiểu rất là khâm phục những ai mà đã quyết định lên đấy học ấy, tại vì cá nhân mình là mình không thể, kiểu không hề. Để mình tâm sự một cái chuyện của mình. Có cái gì vừa đổ mà không có ai ở nhà, để đứng dậy đi xem.
Để mình kể cho các bạn cái chuyện về bản thân mình vào năm nhất đại học nhé. Thì kiểu trước khi sang đây ấy là mình đã có đọc và tìm hiểu về Phần Lan rồi. Mình biết là Phần Lan nó sẽ buồn chán rồi yên ắng này nọ lọ chai. Thế nhưng lúc đấy mình đã nghĩ là kiểu ôi trời ơi, nói quá vậy thôi, không đến nỗi tệ thế đâu. Nhưng mà nó đúng là nó sẽ tệ như thế nhé các bạn ạ. Cái mùa đông của năm nhất đại học đấy ấy, bây giờ ngẫm lại mình mới thấy sợ này. Hồi đấy mình đúng nghĩa là chỉ đi có từ nhà đến trường và thỉnh thoảng đi đến một cái siêu thị trên cái quãng đường đấy. Tức là đây đúng là một hình tam giác này, từ nhà đến trường, nhiều đến nhà. Thôi thỉnh thoảng khi nào hết đồ thì lại rẽ thêm lên đây để đi chợ rồi đi về. Hết. Trời ơi, cái đợt đấy mà mình không có hai đứa em Dung với My ở nhà chơi với mình chắc mình trầm cảm thật. Mình không... Nó buồn lắm, nó cứ tự khiến cho mình một cái cảm giác là mình chẳng muốn làm gì cả ấy. Bây giờ mình ngẫm lại mình mới thấy cái đợt đấy mình như thế, chứ còn bây giờ là mình không có vậy nữa rồi. Thì mình nói vậy để các bạn cũng phải để ý hơn về cái sức khỏe tâm lý, là cái mental health của bạn vào cái tầm mùa đông ở bên này. Cuộc sống này nó rất buồn tẻ và nó còn rất là nhiều các yếu tố khác nữa có thể khiến bạn thấy buồn, thấy chán và có thể dẫn đến trầm cảm ấy. Thế nên là phải rất hết sức để ý đến bản thân và hãy nói chuyện tâm sự với mọi người. Mùa đông bên này á, tuyết nó còn trắng khắp nơi ấy, mọi xung quanh cảnh vật nó có đúng một màu, xong rồi nó u ám tối tăm rồi yên bình yên ắng. Nó là toàn những cái tính từ mà nghe nó không vui một chút nào cả. Và nếu các bạn đã bắt đầu cảm thấy là mùa đông bên này đáng sợ ấy, thì hãy để mình nói thêm một điều còn đáng sợ hơn. Thì đấy là mùa đông bên này là cái mùa dài nhất. Không sao các bạn ạ, mình và tất cả những người khác vẫn tồn tại đến giờ, cho nên là chắc chắn các bạn sẽ tồn tại được thôi. Đúng. Nhắc đến mùa đông rồi thì nó sẽ lại dẫn đến một điều thứ năm. Thời tiết lạnh có thể khiến cho các dụng cụ điện tử bị sụt pin ảo. Nhiệt độ trung bình ở Mikeli là khoảng âm 15 độ ấy, thì càng lên trên miền Bắc thì cái nhiệt độ trung bình nó sẽ càng thấp hơn. Cái trời lạnh này nó khiến cho các cái đồ điện tử của mình sụt pin rất là nhanh, nhưng mà tuy nhiên cái pin này nó chỉ là sụt pin ảo ấy. Các bạn thấy kiểu hết sạch pin nhưng mà các bạn chỉ cần giữ nó ấm ấm để cạnh cái lò sưởi mà ấm một tí, xong rồi restart lại máy là bạn thấy nó hồi pin lại ngay thôi. Nếu mà chưa có những cái pin dự phòng ấy thì khi ra đường cái này các bạn nên giữ ấm cho điện thoại, đừng có để đút nó vào túi quần, bởi vì ở đây nó không đủ ấm đâu. Mình không biết các bạn nam thì như nào, nhưng mà nữ á, nhầm, với mình á thì mình hay cho nó một cái áo ngực ấy, kiểu để như này đó. Đừng có phán xét nhá, kiểu cách này cực hiệu quả luôn, không tin cứ thử mà đi, kiểu nó sẽ giữ ấm như điện thoại, các bạn đảm bảo luôn. Và kiểu từ nhà đến trường hoặc là đi đâu nữa thì điện thoại pin nó vẫn còn y nguyên, kiểu không hết pin được đâu. Tin mình đi. Rồi, mùa đông lạnh thì nó sẽ dẫn đến tiếp điều thứ 6. Về vấn đề chăm sóc da, khí hậu bên này cực kỳ khô hanh. Lấy ví dụ là gói bim bim nhé. Ở Việt Nam mình mà mở gói bim bim ra khoảng 10 phút là nó ỉu nhẽo rồi. Còn là ở bên Phần Lan á, các bạn mở cái gói bim bim bạn để một tuần chắc là vẫn giòn và ăn được. Đấy, nói thế cho các bạn hiểu cái mức độ khô hanh ở bên này nó như nào. Thì được cái điểm lợi là các bạn sẽ bớt dầu, bớt mụn. Và bởi vì mùa đông bên này không bao giờ còn nắng, cho nên là da các bạn sẽ auto trắng và nuột nà rất là nhiều. Khi mà những ai mà kiểu da thiên khô hoặc là da khô thì các bạn cực kỳ nên để ý vấn đề dưỡng ẩm cho da và uống đủ nước, bất kể là nam hay nữ. Nếu mà các bạn để da khô quá và da bong tróc đứt nẻ ra thì không xét đến vấn đề ngoại hình nhá, thì các bạn đang tự làm đau chính mình thôi. Những ai mà mới sang đây mà kiểu chưa quen ấy, nếu các bạn để da khô và các bạn đi tắm thì nó sẽ cực bị ngứa luôn ấy. Mình cũng biết đây là hiện tượng gì, mà nó chỉ đơn giản nó xảy ra như vậy thôi, các bạn để ý điều đấy. Ví dụ như mình nhá, thì kiểu da mình là da thiên khô, cho nên là dù mình cũng khá là hơi lười skincare ấy, nhưng mà sang bên này mình buộc phải để ý ấy. Mùa đông là lúc nào mình cũng có thủ sẵn một cái lọ kem tay ở trong túi, bởi vì tay là cái thứ thò ra ngoài nhiều nhất, cho nên là nó rất dễ bị khô ấy. Cứ ra ngoài đường là mình phải bôi, thế mà nó vẫn còn bị khô lắm ráp ấy. Đấy, mà ở Việt Nam bao giờ mình có bị kiểu thế bao giờ đâu, kể cả vào mùa đông ở Việt Nam mình chả bị nẻ, thế mà sang đây mình kiểu bị nẻ nhiều lắm. Thì các bạn nên để ý chăm da. Và điều cuối cùng đấy là về vấn đề mất trộm xe đạp. Phần Lan là một nước rất là yên bình và an toàn ấy, rất là ít mất cắp xảy ra, mà kể cả các bạn làm rơi đồ thì khả năng các bạn nhận lại được nó cũng rất là cao nếu mà các bạn đã có lên khai báo cảnh sát. Thế nhưng không hiểu vì lý do gì mà cái việc mất trộm xe đạp lại trở thành một vấn nạn ở bên này luôn ấy, kiểu nó xảy ra khá là nhiều ấy. Thì mình kể các bạn một loạt các ví dụ từ những người xung quanh mình. Hồi năm nhất là mình cũng thằng em tên là Quân, nó mất xe đạp 2 lần. Cũng may là xe đạp cũ thôi, nhưng mà vẫn tiếc đứt ruột được, tại kiểu sinh viên tiết kiệm tiền mà kiểu mất, mỗi lần mất nó xót khổ thân vậy. Một người chị cùng học cùng lớp mình tên là chị Thu, đợt đấy chị mượn xe của trường, thế là lên trung tâm cũng kiểu khóa xích các thứ cẩn thận, mà đợt đấy còn đỗ nghe xe ngay trước sở cảnh sát nhá. Nhưng mà đi shopping loay hoay một hồi quay lại, các bạn biết mất gì không? Mất cái yên xe. Không hiểu đấy. Nó sẽ không đến cái mức độ là kiểu cứ hở ra là mất, thế nhưng mà nó cũng xảy ra nhiều hơn bình thường. Mình kể ra để cho các bạn chú ý quan tâm hơn đến cái xe đạp của mình, chứ không nếu không muốn tiết tiền ấy. Đó. Tổng kết lại thì Phần Lan vô cùng buồn, vô cùng chán. Mùa đông thì lạnh và khắc nghiệt và tối. Nhưng mà đừng hiểu nhầm ý mình nhá, mình rất thích Phần Lan và mình chưa bao giờ hối hận về cái quyết định đã sang đây học cả. Nhưng mà những điều gì cần nói thì vẫn phải nói, và những ai sắp sang đây thì đều nên được biết những gì họ sẽ phải đối mặt để có thể cân nhắc lại và
hoặc chỉ đơn giản là chuẩn bị sẵn tinh thần để mà sang đây thôi. Nếu ai còn thắc mắc gì thì hãy comment ở dưới. Các bạn bè hay là các anh chị cựu sinh viên nào cảm thấy muốn bổ sung thêm gì cho video của mình thì làm ơn hãy comment ở dưới luôn ạ. Các bạn có thể xem một vài video khác ở đây hoặc ở đây. Hãy like và subscribe channel của mình và hãy follow luôn cả trang Facebook nếu các bạn quan tâm. Cảm ơn vì đã xem hết video này. Mình là Hoa. Chúc các bạn may mắn trên con đường tới Phần Lan và bye.